Chào mừng mọi người đến với chuyên mục phân tích hôm nay. Đã bao giờ chúng ta ngồi trong một cuộc họp và chứng kiến cảnh này chưa? Một người nói oang oang, cực kỳ tự tin, đưa ra toàn những giải pháp nghe có vẻ đao to búa lớn, nhưng thực chất lại chẳng hiểu sâu về vấn đề. Giống như họ đang tự đội một chiếc vương miện giấy rực rỡ nhưng rỗng toách vậy. Trong khi đó, vị chuyên gia thực thụ ngồi ở góc phòng, người thực sự nắm giữ chìa khóa giải quyết vấn đề, thì lại im lìm và liên tục hoài nghi về năng lực của chính mình. Sự trái ngược này không phải là ngẫu nhiên đâu, nó là một hiện tượng tâm lý cực kỳ thú vị. Hôm nay, hãy cùng nhau bóc tay xem tại sao sự tự tin đôi khi lại đi ngược chiều hoàn toàn với năng lực thực sự nhé. Được rồi, chúng ta hãy đi thẳng vào cốt lõi của vấn đề luôn. Cứ thử nhìn vào sự tương phản vô cùng rõ rệt này mà xem. Một bên là người mới bước vào nghề, mặt rạng rỡ với chiếc vương miện giấy của sự tự tin thái quá. Bên kia lại là một chuyên gia, trông như thể đang bị đè bẹp bởi sức nặng của một tảng đá kiến thức. Đây chính là nghịch lý của năng lực. Thiếu hiểu biết thường hay sinh ra cảm giác chắc chắn và kiêu hãnh. Còn chuyên môn càng sâu rộng, chúng ta lại càng hay hoài nghi. Những người thiếu năng lực không chỉ thiếu kỹ năng đâu, mà họ còn thiếu luôn cả khả năng nhận ra là mình đang thiếu kỹ năng. Trong khi đó, những người xuất sắc nhất lại hay bị cản bước bởi chính khối lượng kiến thức khổng lồ mà họ sở hữu. Cái hiện tượng trớ trêu mà chúng ta vừa nhắc đến, thực chất có một tên gọi chính thức đàng hoàng trong tâm lý học. Đó là hiệu ứng Dunning-Kruger, được đặt theo tên của hai nhà tâm lý học David Dunning và Justin Kruger, trong một nghiên cứu mang tính bước ngoặt vào năm 1999. Nghiên cứu này phơi bày một thực tế khá phũ, đó là những người thiếu năng lực thường phải gánh chịu một gánh nặng kép. Tức là sao? Đầu tiên, đương nhiên là họ không có đủ kỹ năng để làm tốt việc rồi. Nhưng cái thứ hai mới chí mạng này, chính sự thiếu hụt đó tước đi luôn của họ khả năng nhận ra sai lầm của bản thân. Để hình dung rõ hơn mức độ ảo tưởng này, mọi người hãy thử ngẫm về con số 62 này nhé. Đây là một tỷ lệ phần trăm cực kỳ đáng kinh ngạc từ nghiên cứu gốc đấy. Cụ thể thì, những người làm bài kiểm tra có điểm số thực tế nằm ở nhóm bét bảng, tức là chỉ lọt top 12% từ dưới lên, lại vô cùng tự tin, vỗ ngực tự hào dự đoán rằng mình thuộc nhóm những người xuất sắc nhất, đứng tận ở phần trăm thứ 62. Sự sai lệch này không chỉ là nhầm lẫn chút xíu đâu, nó là một sự ảo tưởng khổng lồ. Họ thực sự không thể tự đánh giá được mình đang đứng ở đâu so với phần còn lại. Nguyên nhân sâu xa của chuyện này nằm ở một khái niệm gọi là siêu nhận thức, hiểu nôm na là suy nghĩ về cách suy nghĩ. Cứ tưởng tượng siêu nhận thức giống như một chiếc gương tâm lý vậy. Nó giúp chúng ta lùi lại một bước, soi chiếu và tự đánh giá xem mình thực sự hiểu biết đến đâu. Với những người mới bắt đầu hoặc thiếu năng lực, chiếc gương này, ôi thôi, nó bị vỡ mất rồi. Nó làm họ mù quáng trước những sai sót của chính mình. Nhưng ngược lại, với các chuyên gia, siêu nhận thức không chỉ là một chiếc gương lành lặn, mà nó còn hoạt động như một chiếc kính lúp siêu to khổng lồ. Chiếc kính lúp này phóng to mọi khuyết điểm, mọi rủi ro tiềm ẩn, khiến họ lúc nào cũng vô cùng thận trọng. Vậy thì sự chênh lệch này hình thành như thế nào? Tất cả nằm ở hành trình học tập. Thông thường, chúng ta sẽ trải qua 4 giai đoạn. Đầu tiên là thiếu năng lực vô thức, nôm na là điếc không sự súng. Chúng ta thậm chí chẳng biết những gì mình không biết, dẫn đến tự tin mù quáng. Nhưng khi bắt đầu học hỏi sâu hơn, chúng ta sẽ rơi tự do xuống cái gọi là thung lũng của sự tuyệt vọng ở giai đoạn 2, thiếu năng lực có ý thức. Lúc này sự tự tin tan vỡ vì ta chợt nhận ra mọi thứ phức tạp đến nhường nào. Trải qua chui rèn, ta lên được mức có năng lực có ý thức, làm gì cũng phải tập trung cao độ. Và đỉnh cao cuối cùng là có năng lực vô thức, lúc này mọi kỹ năng trở thành bản năng rồi. Dĩ nhiên, để đến được đỉnh cao đó, ai cũng phải bo qua cái thung lũng tuyệt vọng đầy khiêm tốn kia. Và điều này thực sự minh họa một cách hoàn hảo cho câu nói bất hù của nhà bác học Charles Darwin. Ông đã nhìn thấu bản chất của hiệu ứng Dunning-Kruger từ rất lâu trước khi giới khoa học hiện đại đặt tên cho nó. Khác biệt giữa lý thuyết tâm lý và hậu quả thực tế là cực kỳ mỏng manh. Một khi sự thiếu hiểu biết được khoác lên mình chiếc áo choàng lộng lẫy của sự tự tin, nó hoàn toàn có thể dẫn đến những quyết định sai lầm thảm hại ở quy mô lớn, từ trong các phòng họp doanh nghiệp cho đến các cấp độ lãnh đạo trong xã hội. Đến đây, chắc hẳn mọi người sẽ có một câu hỏi vô cùng nhức nhối. Nếu những người tự tin thái quá thường là người kém năng lực, vậy thì tại sao các tổ chức và xã hội lại hay tung hô và trao thưởng cho những chiếc vương miện giấy đó? Tại sao họ lại dễ dàng thăng tiến, nắm giữ quyền lực thay vì những người thực sự giỏi nhưng lại khiêm nhường hơn? Nói thật nha, đây không phải là một lỗi nhỏ của hệ thống đâu, mà là cả một mô thức tâm lý xã hội đã được nghiên cứu cực kỳ bài bản. Câu trả lời nằm ở cách bộ não chúng ta đánh giá năng lực trong những tình huống mơ hồ. Các nghiên cứu chỉ ra rằng những người tự tin thái quá thường rất chuộng các chiến lược dựa trên sự thống trị. Họ nói liên tục, giành giật sự chú ý. Họ nhìn thẳng vào mặt người khác cực kỳ mãnh liệt. Rồi thì nói nhanh hơn, hạ giọng trầm xuống một chút để nghe có vẻ uy quyền. Với những người xung quanh, những tín hiệu bề ngoài này trông y hệt như năng lực thực sự vậy. Vì chuyên môn bên trong là một thứ vô hình và khó đo lường ngay lập tức, nên chúng ta rất dễ bị đánh lừa bởi cái vỏ bọc tự tin đó. Chúng ta dễ dàng nhầm lẫn sự táo bạo với sự xuất chúng. Để chứng minh ảo tưởng sức mạnh này nó phổ biến đến mức nào trong đời sống, mọi người hãy xem con số này. Các cuộc khảo sát cho thấy tận 90% tài xế tự đánh giá kỹ năng lái xe của họ là trên mức trung bình.
Về mặt toán học mà nói, điều này thật sự vô lý và buồn cười hết sức. Làm sao có chuyện 90% dân số lại nằm ở nửa trên của biểu đồ phân phối được, đúng không? Nhưng nó chứng minh một điều, tâm trí chúng ta được lập trình để bảo vệ cái tôi, khiến chúng ta luôn đinh ninh rằng mình giỏi hơn thực tế, nhất là khi không có thước đo khách quan nào để đánh giá. Giờ thì chúng ta hãy quay sang nhóm đối lập, những người thực sự xuất chúng. Tại sao họ lại hay tự ti đến vậy? Chà, đó là vì họ đang vướng phải lời nguyền của kiến thức. Khi chúng ta đào quá sâu vào một lĩnh vực, chúng ta thường quên bén mất cái cảm giác không biết gì thuở ban đầu là như thế nào. Những kỹ năng phức tạp giờ trở nên quá tự nhiên với họ, và họ cứ ngỡ là ai cũng thấy dễ như vậy. Một ví dụ điển hình trong giới y khoa. Những bác sĩ nội trú có điểm số chuyên môn cao ngất ngường lại thường là những người rụt rè nhất, thiếu tự tin nhất khi đưa ra chẩn đoán. Đơn giản vì họ quá rành rẽ mọi rủi ro và các trường hợp ngoại lệ. Nếu đặt hai trạng thái tâm lý này lên bàn cân, mọi người sẽ thấy sự trái ngược đến ngỡ ngàng. Một bên là hội chứng kẻ mạo danh, tức là cực kỳ có năng lực nhưng lại chẳng chút tự tin. Còn bên kia là sự kiêu ngạo, một sự kết hợp hủy diệt giữa sự thiếu hiểu biết và niềm tin mù quáng. Tác giả Tim Urban từng ví von thế này: sự kiêu ngạo giống hệt một tấm khiên bằng cao su. Nó làm nảy bật mọi bài học và kinh nghiệm sống, khiến chúng ta mãi dậm chân tại chỗ. Trong khi đó, sự tự nghi ngờ của các chuyên gia lại giống như một tấm hút xốp. Sự khiêm nhường giúp họ không ngừng thấm hút kiến thức mới, dù rằng điều đó lúc nào cũng đi kèm với cảm giác lo âu, nơm nớp sợ người khác phát hiện ra mình là kẻ mạo danh một cách vô cớ. Vậy điểm mấu chốt ở đây là gì? Làm sao để thoát khỏi hai thái cực độc hại này? Liều thuốc giải độc cho cả hội chứng kẻ mạo danh lẫn sự kiêu ngạo mù quáng chính là đây: sự khiêm tốn tự tin. Nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng đây là một sự cân bằng tuyệt đẹp. Nó đòi hỏi chúng ta phải có niềm tin vững chắc vào khả năng học hỏi và vượt khó của bản thân, nhưng song song đó vẫn phải giữ sự hoài nghi cần thiết với các giải pháp hiện tại. Nghĩa là chúng ta vẫn dũng cảm hành động, nhưng luôn trong tâm thế háo hức được người khác chỉ ra cái sai để mình tốt lên. Chúng ta hoàn toàn có thể thấy rõ phẩm chất này ở những nhà lãnh đạo xuất sắc nhất trong thực tế, chẳng hạn như Whitney Wolfe Herd, người sáng lập ứng dụng Bumble. Cô ấy đã dùng sự tự tin để lăn xả vào một thị trường cực kỳ khốc liệt, nhưng lại dùng sự khiêm tốn để liên tục đặt câu hỏi, qua đó thay đổi hoàn toàn các chuẩn mực hẹn hò truyền thống. Hay như Robert Iger, cựu CEO của Disney, lúc mới tiếp quản mảng truyền hình, một lĩnh vực ông chưa hề có kinh nghiệm, nguyên tắc số 1 của ông là tuyệt đối không giả vờ. Việc ông thẳng thắn thừa nhận, cái này tôi chưa biết, đã giúp ông xây dựng niềm tin tuyệt đối với đội ngũ và học hỏi với tốc độ chóng mặt. Và đây là một thông điệp cực kỳ ấm áp mà bài phân tích này muốn gửi gắm, đặc biệt tới những ai hay bị dằn vặt bởi suy nghĩ mình chưa đủ giỏi. Nghe này, nếu tâm trí liên tục nhắc nhở rằng chúng ta vẫn còn vô vàn thứ chưa biết, thì đừng có hoảng. Tự nghi ngờ bản thân hoàn toàn không phải là dấu hiệu của một kẻ lừa đảo kém cỏi đâu. Ngược lại, nó chính là bằng chứng đắt giá nhất cho thấy chúng ta đang sở hữu một vốn kiến thức cực kỳ sâu sắc và chuyên biệt. Khả năng nhận thức được giới hạn của chính mình là một siêu năng lực để chúng ta không ngừng vươn lên, chứ tuyệt đối không phải là một rào cản để tự trừng phạt bản thân. Chúng ta sẽ khép lại bài phân tích hôm nay bằng một câu hỏi có lẽ sẽ khiến nhiều người phải chững lại suy nghĩ. Khi đối mặt với những thử thách mới, liệu chúng ta có đủ can đảm để gạt phăng cái tôi đi, lột bỏ chiếc vương miện giấy ảo thường chưa và chấp nhận sự bức bối của việc thừa nhận mình chưa biết gì hay không? Việc gánh vác trách nhiệm của một người khao khát học hỏi quả thật rất gian nan, nhưng chính sự khiêm tốn tự tin sẽ là ngọn đuốc soi sáng con đường đó. Đừng ngần ngại dang rộng vòng tay đón nhận gánh nặng của kiến thức, vì tin mình đi, đó là con đường duy nhất dẫn chúng ta đến với trí tuệ thực sự. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chuyên mục phân tích này và hẹn gặp lại trong những chủ đề thú vị tiếp theo.